bóng dáng trước cơn bão. Ngày 14 tháng 3 năm 2023, tại Bắc Kinh, Vu Mông Lung bước vào studio quen thuộc của mình. Không khí bên ngoài vẫn yên bình, ánh sáng buổi sáng len lỏi qua khung cửa sổ, nhưng trong lòng anh, một linh cảm khó chịu bám lấy từng bước chân. Những cuộc gọi liên tục từ các quản lý, những email bất thường, những con số trên giấy tờ khiến anh dần cảm thấy bất an. Vu Mông Lung không chỉ là một diễn viên nổi tiếng, anh còn là cái tên liên tục xuất hiện trong những hồ sơ kinh tế và thương mại đầy bí ẩn. Họ nói về những công ty ma, các thương hiệu kỳ lạ, các tài khoản ngân hàng khó hiểu. Anh chưa bao giờ hiểu rõ hết. Căn phòng tĩnh lặng, máy tính nhấp nháy, giấy tờ xếp thành chồng, một dòng email mới xuất hiện, báo cáo một khoản chuyển tiền bất thường. Vu Mông Lung nhìn màn hình, cảm giác nặng trĩu. Ánh sáng từ cửa sổ phản chiếu lên mắt anh, mờ ảo và lạnh lẽo. Một tiếng chuông điện thoại vang lên. Anh không trả lời, không phải vì không muốn, mà vì một cảm giác sợ hãi mơ hồ đã khóa chặt anh. Mọi thứ xung quanh bỗng nhiên trở nên quá lớn, quá nhanh. Sự yên bình vừa thoáng qua đã biến mất. Ngày hôm đó, không ai biết rằng Vu Mông Lung sẽ sớm đứng giữa một mạng lưới quyền lực, tiền bạc và những bí mật mà một diễn viên bình thường không bao giờ có thể kiểm soát. Và câu hỏi vẫn treo lơ lửng, tại sao tên của anh lại xuất hiện trong những vụ rửa tiền phức tạp đến vậy? Khán giả sẽ theo dõi không chỉ câu chuyện của một người nổi tiếng, mà còn là bức tranh về quyền lực, tham nhũng và bi kịch mà Vu Mông Lung vô tình trở thành nhân vật trung tâm. Người ngoài nhìn vào chỉ thấy một diễn viên thành công, nhưng với anh, mọi thứ đang dần có dấu hiệu bất ổn. Những mối liên kết với các công ty như Thiên Ngu Media, Mango Excellent Media, những thương hiệu kỳ lạ xuất hiện dưới tên anh, không chỉ là sự trùng hợp, chúng hé lộ một hệ thống mà diễn viên bình thường không thể giải mã. Vu Mông Lung trở thành một mắt xích trong một cơ chế lớn hơn, nơi tiền bạc của người dân, quỹ xã hội và quyền lực chính trị hòa trộn theo cách mà anh chưa từng tưởng tượng. Bất chấp danh tiếng và sự nghiệp, anh cảm nhận rõ ràng mối nguy cơ đang dần bao trùm. Cảm giác lo lắng, áp lực và sự cô đơn dày vò từng bước đi của Vu Mông Lung. Không ai bên cạnh anh hiểu hết những con số, những hợp đồng, những hồ sơ đăng ký, tất cả đều ẩn chứa nguy hiểm. Những dấu hiệu ngầm. Sau nhiều tuần theo dõi các hồ sơ và báo cáo tài chính, Vu Mông Lung bắt đầu nhận thấy những dấu hiệu bất thường. Tên anh xuất hiện trong các đăng ký thương hiệu kỳ lạ, từ dụng cụ khoa học đến pháo hoa và đạn dược, những lĩnh vực hoàn toàn không liên quan đến nghề nghiệp diễn xuất. Anh nhớ rõ cảm giác trống rỗng khi lướt qua danh sách đó, tim đập nhanh, ánh sáng từ màn hình hắt lên khuôn mặt mệt mỏi. Các email liên tục đến từ các quản lý, thông báo về những khoản tiền chuyển ra nước ngoài. Một số tệp tin nhấp nháy, báo cáo về các công ty đứng tên anh, nhưng thực chất được vận hành bởi các bên thứ ba. Anh cảm thấy một luồng gió lạnh thổi qua phòng làm việc, tiếng đồng hồ tích tắc vang vọng trong không gian tĩnh lặng. Ngày 2 tháng 2 năm 2023, Vu Mông Lung nhận được một cuộc gọi từ Hào Nhân Long, một đồng nghiệp thân cận, người đã tiết lộ rằng anh từng bị ép ký hợp đồng mà không hiểu rõ các khoản tiền sẽ đi đâu. Hào Nhân Long kể rằng quỹ an sinh xã hội đã bị rút đi qua các công ty giải trí, chuyển tới Australia. Vu Mông Lung cảm giác áp lực đè nặng lên vai, cơ thể lạnh toát, hơi thở gấp gáp. Mọi chi tiết tưởng như nhỏ nhặt dần nối thành một bức tranh khổng lồ. Các công ty như Thiên Ngu Media, Mango Excellent Media được cho là mắt xích của mạng lưới rửa tiền. Những khoản tiền lớn, các thương hiệu kỳ quặc và các tên tuổi quyền lực trong ngành giải trí xuất hiện liên tiếp. Anh bắt đầu tự hỏi, tại sao tất cả đều liên quan đến tên mình? Trong khi Vu Mông Lung cố gắng duy trì lịch quay và sự nghiệp, anh cảm nhận rõ rệt những thay đổi xung quanh. Một số đồng nghiệp tỏ ra lo lắng, tránh xa các cuộc họp, ánh mắt hốt hoảng khi nhắc đến các dự án liên quan đến công ty quản lý. Tiếng điện thoại rung lên giữa đêm, email báo cáo các khoản chuyển tiền khẩn cấp, nhấn chìm anh trong cảm giác mất kiểm soát. Ngày 15 tháng 2, một bản báo cáo lan truyền trên mạng, tố cáo việc các công ty giải trí sử dụng tên nghệ sĩ để che giấu các giao dịch tài chính. Trong số những cái tên xuất hiện, Vu Mông Lung đứng đầu danh sách, khiến anh vừa bàng hoàng vừa lo lắng. Cảm giác như mọi ánh mắt đang hướng về mình, trong khi anh chẳng biết phải làm gì để thoát khỏi vòng xoáy này. Hồ sơ, email, hợp đồng và các cuộc gọi không ngừng dồn vào anh. Anh cảm nhận áp lực vật lý trên vai, tim đập nhanh, bàn tay lạnh. Từng bước chân trên hành lang studio vang vọng, như nhắc nhở rằng mọi thứ đang tiến đến đỉnh điểm mà không thể đảo ngược. Vòng xoáy quyền lực và bi kịch. Ngày 28 tháng 2 năm 2023, Vu Mông Lung nhận được thông báo khẩn cấp từ công ty quản lý. Một loạt các tài liệu và hồ sơ liên quan đến tên anh đã bị công khai, lan truyền trên mạng. Anh cảm thấy cơ thể tê cứng, mắt mở trừng trừng nhìn màn hình, tim đập như muốn vỡ ra. Không gian quanh anh trở nên hẹp lại, tiếng điện thoại vang vọng, email nhấp nháy liên tục, báo hiệu mọi thứ đang vượt khỏi tầm kiểm soát. Vu Mông Lung chạy qua hành lang studio, tay run, bước chân dồn dập trên sàn gỗ lạnh. Anh cố gắng liên hệ với các quản lý, nhưng mọi cuộc gọi đều im lặng. Ánh sáng đèn chiếu vào mắt anh, nóng rát và loá. Tiếng giấy tờ bay xào xạc khi anh vội vàng lật hồ sơ, cố gắng tìm manh mối để giải thích.
Các thông tin dồn dập, những khoản tiền lớn được chuyển ra nước ngoài, các thương hiệu đứng tên anh bị lợi dụng cho các hoạt động rửa tiền, những báo cáo bị rò rỉ, nhấn mạnh rằng Vu Mông Lung trở thành mắt xích không thể tránh khỏi. Cảm giác bất lực lan tỏa lạnh toát khắp cơ thể, tim anh đập nhanh, hơi thở gấp gáp. Anh đứng giữa studio, nhìn ra cửa sổ, ngoài kia là ánh sáng ban ngày bình thường, nhưng bên trong là cơn bão hỗn loạn. Từng dòng email, từng bản báo cáo, từng cái tên trong hồ sơ cứ nhảy múa trước mắt anh. Mọi thứ trở nên hỗn loạn, áp lực đè nặng, không còn đường lùi. Trong khoảnh khắc ấy, Vu Mông Lung hiểu rằng mình không chỉ là một diễn viên. Anh là nhân chứng, là mục tiêu, là người bị lợi dụng trong một mạng lưới quyền lực mà anh không thể kiểm soát. Tim đập nhanh, đầu óc quay cuồng, từng bước chân anh vang vọng, tiếng nhấp nháy của máy tính trở nên như tiếng gọi báo thảm họa. Dư âm không im lặng. Sau sự kiện, Vu Mông Lung trở nên hoàn toàn cô đơn trong thế giới mà anh từng cho là quen thuộc. Tên anh vẫn xuất hiện trong các hồ sơ kinh tế, trong các bài báo và trên mạng xã hội. Khán giả bàng hoàng, truyền thông liên tục đưa tin, nhưng sự thật về mạng lưới quyền lực phía sau vẫn còn mờ mịt. Gia đình anh rơi vào áp lực nặng nề. Người thân phải đối mặt với những lời đàm tiếu, những cáo buộc không rõ ràng và áp lực truyền thông từ mọi hướng. Họ cố gắng bảo vệ Vu Mông Lung, nhưng cũng chỉ biết đứng nhìn. Từng bước chân, từng ánh mắt xa lánh, nhắc nhở họ rằng bi kịch không chỉ dừng ở bản thân nạn nhân mà lan rộng đến tất cả những người liên quan. Cộng đồng giải trí rung động. Một số đồng nghiệp chọn tránh xa, lo sợ bị vướng vào mạng lưới quyền lực mà họ chưa hiểu. Một số khác bắt đầu đặt câu hỏi về những hợp đồng, những dự án, những công ty mà họ từng tin tưởng. Áp lực dần hình thành một sự nghi ngờ sâu sắc, khiến cả ngành giải trí trở nên lạnh lùng, xa cách. Những hồ sơ, báo cáo và bằng chứng về việc rút tiền từ quỹ an sinh xã hội, các giao dịch phức tạp được lan truyền, nhấn mạnh rằng bi kịch của Vu Mông Lung không chỉ là cá nhân. Nó là minh chứng về cách một người bình thường có thể bị cuốn vào mạng lưới quyền lực, tiền bạc và lợi ích vượt ngoài tầm kiểm soát. Những con số khổng lồ, những công ty đứng tên, các giao dịch quốc tế, tất cả tạo nên một bức tranh phức tạp. Người dân, khán giả cảm giác rằng họ đang theo dõi không chỉ câu chuyện của một nghệ sĩ mà là bi kịch của cả một hệ thống. Nỗi đau, sự bất lực và cảm giác mất mát lan tỏa, khiến ai cũng phải dừng lại và suy ngẫm. Cuối cùng, dư âm vẫn còn vang vọng. Vu Mông Lung không còn là hình ảnh một diễn viên nổi tiếng đơn thuần. Anh trở thành biểu tượng của những con người vô tội bị cuốn vào cơ chế quyền lực, nơi tiền bạc và danh vọng che phủ sự thật. Câu chuyện của anh là lời nhắc nhở rằng ngay cả những người tài năng nhất, mạnh mẽ nhất vẫn có thể trở thành nạn nhân trong vòng xoáy quyền lực mà họ không thể kiểm soát. Cái im lặng còn sót lại là âm thanh nặng nề, nhắc nhở rằng bi kịch không kết thúc khi sự kiện xảy ra. Nó tồn tại trong ký ức, trong dư âm và trong những câu hỏi chưa có lời đáp. Khán giả vẫn lặng nhìn, tự hỏi về sự công bằng, về công lý và về những hệ quả mà một mạng lưới quyền lực có thể gây ra. Câu chuyện của Vu Mông Lung kết thúc không chỉ trong hồ sơ hay bài báo, mà còn tồn tại trong suy nghĩ của mỗi người xem. Nhấn đăng ký kênh, theo dõi các video tiếp theo và hãy cùng chúng tôi tìm hiểu những câu chuyện ẩn sau ánh hào quang. Mỗi bi kịch là một lời nhắc, mỗi ký ức là một tiếng chuông cảnh báo. Không phải vì tò mò hay giải trí, mà vì sự thật và công lý. Đừng để những bi kịch này chìm vào quên lãng.